Vì sao Việt Nam vẫn mua 18 chiếc Yak 130M dù liên tiếp gặp nạn? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Việt Nam ASEAN Defense. Hai vụ rơi máy bay chưa đầy 2 năm, cùng một dòng máy bay. Tháng 11 năm 2024, một chiếc Yak 130 rơi tại Bình Định. Hai phi công nhảy dù thoát nạn trong gang tấc. Tháng 1 năm 2026, chỉ hơn một năm sau, một chiếc Yak 130 khác lại rơi, lần này tại Đắk Lắk, đâm thẳng vào núi Hòn Vinh. May mắn phi công một lần nữa sống sót. Vậy mà giữa lúc dư luận còn chưa hết bàng hoàng, thông tin về việc Việt Nam có thể đặt mua tới 18 chiếc Yak 130M, phiên bản nâng cấp còn chưa hoàn tất thử nghiệm, lại rộ lên khắp các diễn đàn quân sự. Đây có phải là một quyết định liều lĩnh? Tại sao một quân đội luôn đặt yếu tố an toàn và tính toán kỹ lưỡng lên hàng đầu như Việt Nam lại tiếp tục gắn bó với một dòng máy bay đã 2 lần gặp nạn? Và phiên bản M mới chỉ bay thử nghiệm gần đây, liệu có đủ tin cậy để giao phó sinh mạng phi công và cả tương lai của không quân? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ đi tìm câu trả lời không né tránh, không tô hồng. Trước khi bàn đến chuyện mua thêm, hãy nhìn thẳng vào những gì đã xảy ra. Vụ đầu tiên diễn ra vào sáng ngày 6 tháng 11 năm 2024. Chiếc Yak 130 mang số hiệu 2101 thuộc Trung đoàn Không quân 940, Trường Sĩ quan Không quân, gặp sự cố trong lúc huấn luyện. Khoảng 10 giờ 51 phút, hai phi công buộc phải nhảy dù khỏi máy bay tại khu vực rừng núi huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định. Lực lượng chức năng đã phải huy động tới 82 cán bộ chiến sĩ cùng 60 dân quân để triển khai tìm kiếm cứu nạn trong địa hình rừng núi hiểm trở. 2 ngày sau, xác máy bay mới được tìm thấy tại vườn quốc gia York Don, Đắk Lắk. Sau đó, cả hai phi công, Đại tá Nguyễn Văn Sơn và Thượng tá Nguyễn Hồng Quân, đều được Chủ tịch nước tặng thưởng Huân chương Bảo vệ Tổ quốc vì đã xử lý tình huống giữ an toàn tính mạng. Vụ thứ hai xảy ra chỉ hơn một năm sau. Vào sáng ngày 28 tháng 1 năm 2026, máy bay cất cánh lúc 7 giờ 27 phút từ sân bay của Trung đoàn 940 để thực hiện bài diễn tập theo kế hoạch. Nhưng chỉ 17 phút sau khi cất cánh, máy bay mất liên lạc. Phi công điều khiển Trung úy Đinh Thành Trung không thể khắc phục được sự cố và buộc phải nhảy dù. Máy bay sau đó đâm vào núi Hòn Vinh, khu vực Đông Hòa, tỉnh Đắk Lắk, tạo ra một tiếng nổ lớn cùng cột khói bốc cao mà người dân gần đó chứng kiến. Rất may, vụ việc không gây thiệt hại về người hay công trình dân sự, và phi công được đưa vào bệnh viện với tình trạng sức khỏe ổn định. Hai vụ tai nạn, 2 lần phi công thoát chết trong gang tấc. Điều này đặt ra câu hỏi lớn, liệu có vấn đề mang tính hệ thống nào đằng sau, hay đây chỉ đơn thuần là rủi ro không thể tránh khỏi của bất kỳ dòng máy bay quân sự nào? Cần phải nói rõ, bất kỳ máy bay quân sự nào trên thế giới, dù hiện đại đến đâu, cũng không tránh khỏi rủi ro tai nạn, đặc biệt là máy bay huấn luyện, nơi phi công còn đang trong quá trình rèn luyện kỹ năng, thường xuyên bay ở giới hạn và thực hiện các bài tập khó. Tuy nhiên cũng có những ý kiến bên ngoài đặt câu hỏi về độ tin cậy của dòng máy bay này trong bối cảnh hiện tại. Một số chuyên gia quân sự quốc tế, trong đó có ý kiến từ phía Ukraine, từng cho rằng Yak 130 là một trong những mẫu máy bay huấn luyện chiến đấu dễ gặp sự cố. Lý do được đưa ra liên quan đến động cơ A1222-25, vốn nguyên bản do Ukraine sản xuất. Sau khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra, chuỗi cung ứng linh kiện từ phía Ukraine bị cắt đứt hoàn toàn, buộc Nga phải tự sản xuất động cơ mà không có giấy phép gốc, sử dụng linh kiện thay thế chưa được chứng nhận đầy đủ. Cần nhấn mạnh, đây là nhận định từ một phía trong cuộc xung đột, chưa được xác nhận độc lập, và Bộ Quốc phòng Việt Nam cũng chưa công bố kết luận chính thức về nguyên nhân của hai vụ tai nạn nói trên. Hộp đen của vụ tai nạn tại Đắk Lắk vẫn đang trong quá trình điều tra. Vì vậy chúng ta nên xem đây là một góc nhìn cần lưu tâm, chứ chưa phải là kết luận cuối cùng. Vậy tại sao Việt Nam vẫn kiên định với Yak 130M? Đây mới là phần thú vị nhất. Bởi nếu nhìn từ góc độ chiến lược, quyết định tiếp tục gắn bó với dòng máy bay này, thậm chí mở rộng quy mô lên tới 18 chiếc, không hẳn là sự liều lĩnh, mà là một phép tính có chủ đích. Thứ nhất, chi phí chuyển đổi gần như bằng không. Trung đoàn 940 đã vận hành Yak 130 từ cuối năm 2021. Đội ngũ kỹ thuật, hạ tầng bảo trì, quy trình huấn luyện đều đã được xây dựng sẵn. Yak 130M giữ nguyên khung thân và động cơ cơ bản so với phiên bản gốc. Đây là điểm mấu chốt. Điều đó có nghĩa là Việt Nam không cần đào tạo lại từ đầu, không cần xây mới toàn bộ hạ tầng mặt đất. Nếu chuyển sang một dòng máy bay hoàn toàn khác, chi phí chuyển đổi sẽ tăng vọt gấp nhiều lần. Thứ hai, bản nâng cấp không phải là một sản phẩm hoàn toàn mới mà là gói nâng cấp trên nền tảng đã được kiểm chứng.
Bản thân Yak-130 tiêu chuẩn đã có hơn 2 thập kỷ vận hành, với hơn 200 chiếc được Nga xuất xưởng và phục vụ tại 7 quốc gia. Yak-130M chủ yếu thay đổi ở hệ thống điện tử, radar và vũ khí, chứ không phải thiết kế lại khí động học hay động cơ từ đầu. Về mặt kỹ thuật, đây là rủi ro thấp hơn nhiều so với việc đưa vào biên chế một mẫu máy bay hoàn toàn mới toanh chưa từng bay. Thứ ba, và đây là yếu tố quan trọng nhất, bài học từ chiến trường Ukraine. Trong bối cảnh xung đột Nga-Ukraine kéo dài, một xu hướng tác chiến mới đã nổi lên rõ rệt. Chiến tranh bằng máy bay không người lái giá rẻ, số lượng lớn. Cả hai bên đều sử dụng hàng loạt UAV tự sát, UAV trinh sát để tấn công tiêu hao đối phương, và việc dùng tiêm kích đắt tiền như Su-30, Su-35 để đánh chặn những chiếc UAV giá chỉ vài nghìn đô la bị coi là bài toán kinh tế vô lý, giống như dùng đại bác để bắn ruồi. Chính từ thực tế đó, giới quân sự Nga bắt đầu nhìn nhận lại vai trò của Yak-130M. Thiếu tướng Vladimir Popov, phi công công huân của Nga, từng nhận định rằng những máy bay như Yak-130M có thể chống lại UAV, mối nguy hiểm chính trong xung đột hiện đại, và có khả năng đánh chặn cả bầy đàn UAV của đối phương. Theo giới thiệu từ phía Nga, Yak-130M có thể trang bị tên lửa không đối không tầm xa như R-77 với tầm bắn lên tới 100 km, được xem là phù hợp để đánh chặn UAV hoặc các mục tiêu bay thấp, bay chậm. Không chỉ dừng ở vũ khí, Yak-130M còn được bổ sung hệ thống phòng vệ President S-130, bao gồm thiết bị cảnh báo bị chiếu xạ, tên lửa cảnh báo tiếp cận, bộ gây nhiễu chủ động và mồi bẫy giúp tăng khả năng sống sót trên chiến trường. Cùng với đó là tổ hợp liên lạc KSS-130, cho phép Yak-130M chia sẻ dữ liệu và phối hợp tác chiến với các tiêm kích hạng nặng khác. Cần nói rõ, hiện tại chưa có xác nhận công khai, độc lập nào về việc Yak-130 hay Yak-130M đã thực chiến trực tiếp để đánh chặn các đợt tấn công UAV tầm xa mà Ukraine phóng từ khu vực Kiev nhắm vào lãnh thổ Nga. Những gì được công bố cho đến nay chủ yếu là định hướng thiết kế và tuyên bố năng lực từ phía các quan chức, tướng lĩnh Nga, tức là Yak-130M được phát triển với mục tiêu đảm nhận vai trò này, chứ chưa phải là một hồ sơ thành tích đã được kiểm chứng trên chiến trường thực tế. Đây là điểm khác biệt quan trọng mà người xem cần phân biệt giữa năng lực được quảng bá và năng lực đã được chứng minh. Dù vậy, logic đằng sau vẫn rất đáng để Việt Nam cân nhắc. Trong bối cảnh các mối đe dọa từ UAV giá rẻ, số lượng lớn ngày càng phổ biến trên toàn cầu không chỉ ở Ukraine, việc sở hữu một loại máy bay vừa có thể huấn luyện phi công, vừa có thể đảm nhận vai trò phòng thủ chi phí thấp trước UAV là một hướng đi có tính logic quân sự rõ ràng, chứ không đơn thuần là sự gắn bó cảm tính với một dòng máy bay quen thuộc. Vậy đây có phải là một lựa chọn mạo hiểm? Câu trả lời không đơn giản là có hay không. Xét về mặt an toàn ngắn hạn, việc hai chiếc Yak-130 gặp nạn trong chưa đầy 2 năm chắc chắn là điều đáng lo ngại, và bất kỳ ai quan tâm đến an toàn bay đều có quyền đặt câu hỏi. Nguyên nhân cụ thể của cả hai vụ việc vẫn đang chờ kết luận điều tra chính thức, và đó là điều cần được công khai minh bạch để người dân, đặc biệt là gia đình các phi công, được biết rõ. Nhưng xét về mặt chiến lược dài hạn, việc tiếp tục đầu tư vào nền tảng Yak-130 hay Yak-130M thay vì từ bỏ hoàn toàn có cơ sở hợp lý. Tận dụng hạ tầng và kinh nghiệm vận hành sẵn có, đi theo xu hướng chiến đấu cơ giá rẻ chống UAV đang được nhiều quân đội trên thế giới quan tâm, và tránh việc phải xây dựng lại từ đầu một hệ sinh thái huấn luyện hoàn toàn mới. Điều quan trọng nhất có lẽ không phải là việc có nên mua Yak-130M hay không, mà là việc quá trình điều tra nguyên nhân hai vụ tai nạn cần được thực hiện nghiêm túc, minh bạch, và bất kỳ vấn đề kỹ thuật nào được phát hiện cần phải được khắc phục triệt để trước khi mở rộng quy mô đội bay lên tới 18 chiếc. Đó mới là điều kiện tiên quyết để một quyết định mua sắm quốc phòng, dù có lý do chiến lược vững chắc đến đâu, thực sự trở thành một bước đi khôn ngoan, chứ không phải một canh bạc. Các bạn nghĩ sao về vấn đề này? Liệu Việt Nam có nên tạm dừng kế hoạch mở rộng đội bay Yak-130M cho đến khi có kết luận rõ ràng về nguyên nhân hai vụ tai nạn? Hay việc tiếp tục đầu tư là bước đi cần thiết để không quân Việt Nam bắt kịp xu hướng phòng thủ trước UAV đang lan rộng toàn cầu? Hãy để lại ý kiến của các bạn ở phần bình luận bên dưới. Đừng quên like, share và subscribe kênh để cùng theo dõi những diễn biến tiếp theo của câu chuyện này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.